Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong trailer mới nhất mà nhà đài đã công bố, hành trình Hoắc Vũ Hạo đi đến Hạo Thiên Tông và thu thập được hồn linh là Tuyết Đế 70 vạn năm đã được hé lộ. Để đạt được điều này, Vũ Hạo đã không ít lần rơi vào cảnh thập tử nhất sinh. Cũng may, khi sự việc đại thành, anh ấy đã lên chức và trở thành cha của một đứa bé vô cùng đáng yêu. Các bạn có thắc mắc quá trình này diễn ra như thế nào không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Sự việc phải bắt đầu ở Minh Đức Đường khi Hoắc Vũ Hạo được Kính Hồng Trần cho phép hắn đến mật thất dưới lòng đất để học tập. Mới đầu, Hoắc Vũ Hạo vẫn chưa biết đến sự tồn tại của phôi thai hồn thú 10 vạn năm được Tiếu Hồng Trần mang về đã được bảo quản ở sâu bên trong mật thất. Nhưng ngay khi Độc Bất Tử dẫn theo vô số cường giả Bản Thể Tông tập kích Minh Đức Đường để cướp đi phôi thai này thì Băng Đế mới nói cho Hoắc Vũ Hạo biết phôi thai kia chính là Tuyết Đế 70 vạn năm. Trong lúc cuộc chiến giữa Bản Thể Tông và Minh Đức Đường diễn ra gay gắt, Tuyết Đế vì không chịu khuất phục đã quyết định tự bạo. Khoảnh khắc Hoắc Vũ Hạo phát hiện ra thì nàng chỉ lưu lại một sợi tàn hồn mà thôi, nhưng rất may Y Lai Khắc Tư đã ra tay nên Tuyết Đế vẫn tồn tại được dưới dạng linh hồn bên trong thức hải cùng với Thiên Mộng Băng Tẩm và Băng Đế. Một thời gian sau, vào dịp nghỉ hè, Hoắc Vũ Hạo đã được Vương Đông dẫn về nhà chơi. Ngay khi đặt chân đến Hạo Thiên Tông, hắn đã vô cùng sửng sốt khi biết được hai người cha nuôi của Vương Đông có tu vi vô cùng cường đại. Lúc bấy giờ, biết Vũ Hạo sở hữu vũ hồn băng cực hạn nên Vương Đông đã đặc biệt để hắn tu luyện trên một chiếc giường băng gọi là Vạn Tái Hàn Băng Ngọc Tùy Sàng. Rất nhanh ngay sau khi tiến vào trạng thái nhập định, Hoắc Vũ Hạo phát hiện Hàn Băng Ngọc Tùy Sàng tỏa ra hàn khí dồi dào là thiên địa lực, mà trong cơ thể khí tức băng đế được Hàn Băng Ngọc Tùy Sàng kích thích càng lúc càng trở nên cường thịnh. Nhân cơ hội ấy, hắn quyết định tiếp nhận một phần sức mạnh phong ấn của băng đế. Ngay khi khí tức băng bích hạt được giải phóng ra, Đại Minh và Nhị Minh đã lập tức cảm nhận được hồn hoàn của Hoắc Vũ Hạo không hề đơn giản như những gì Vương Đông đã kể lại. Nhưng mà đang trong lúc Hoắc Vũ Hạo sung sướng, khi hồn lực không ngừng tăng lên thì sự cố bất chợt phát sinh. Lúc này, phong ấn căn nguyên của Tuyết Đế 70 vạn năm cũng bị dẫn động. Chuyển hóa thuộc tính cực hạn, chỉ có thần thức mới đủ khả năng khống chế, cho nên lúc này không chỉ Hoắc Vũ Hạo mà 4 linh hồn thể trong thức hải của hắn đều gặp nguy hiểm. Nếu như để lâu, năng lượng áp xúc bị thiên địa nguyên lực bên ngoài kích thích sẽ bắt đầu phản ứng kịch liệt, âm cực dương sinh cũng sẽ xuất hiện theo. Tình huống này tựa hồ như một trái bom đang bị châm ngòi. Trước tình thế ấy, Hoắc Vũ Hạo và 3 con hồn thú lựa chọn thiêu đốt toàn bộ căn nguyên và sức mạnh dồn vào linh thể Y Lai Khắc Tư để ông thi triển ra bí pháp cấp thần mới có thể giữ được mạng. Vào khoảnh khắc bọn họ thi triển ngũ vị nhất thể, uy lực cường đại bành trướng bạo phát ra khiến toàn bộ Hạo Thiên Tông chấn động. Trước tình thế ấy, Đại Minh Nhị Minh lập tức ra lệnh cho trưởng lão Đường dẫn theo đệ tử sơ tán, dặn dò họ có thể chạy bao xa thì chạy, bởi uy lực của năng lượng khổng lồ này không phải thứ mà bọn họ có thể khống chế. Vương Đông lúc này cũng bị luồng sóng năng lượng kia ngăn cản, khiến bản thân không thể cử động. Vì lo lắng Hoắc Vũ Hạo gặp nguy hiểm nên cô nàng đã dùng đến năng lượng của ấn ký tam xoa kích trên trán mới có thể khiến áp lực giảm đi để di chuyển đến chỗ đồng bạn của mình. Rất nhanh, Thái Thản Cự Viên và Thiên Thanh Lưu Mãng đã có mặt ở hiện trường, nơi Hoắc Vũ Hạo đang cùng 4 nguồn năng lượng bất đồng dung hợp. Chứng kiến một màn này, ngay cả hồn thú đã từng bước chân vào cấp thần hiện tại bị phong ấn với thực lực 99 cấp như Thiên Thanh Lưu Mãng cũng phải thất kinh hô lên. Khí tức dao động khổng lồ thế này, năng lượng đã vượt qua cả tu vi của ta thật muốn xem người trẻ tuổi này sẽ tạo ra cái kỳ tích gì đây. Ngay khi hai vị tông chủ còn đang án binh bất động thì Y Lai Khắc Tư đã lên tiếng. Ta biết hai vị đang nghi hoặc về lai lịch của ta chỉ có thể nói cho các người biết, ta đến từ thế giới khác, cơ duyên xảo hợp thần thức của ta dung nhập vào cơ thể Hoắc Vũ Hạo. Hai chữ thần thức tin chắc các ngươi không xa lạ, trên người các ngươi ta có thể nhận ra khí tức thần thức, dù không phải của chính bản thân các ngươi, nhưng ta tin mình không cảm ứng sai. Hiện tại, Hoắc Vũ Hạo đối diện nguy hiểm cực lớn, năng lượng tiềm ẩn trong cơ thể hắn bị Hàn Băng Ngọc Tùy Sàng dẫn động sẽ lập tức bùng nổ, ta sẽ dùng lực lượng của mình trấn áp nó để nó ổn định lại. Nếu các ngươi không muốn cùng bỏ mạng tại đây thì mau ra tay trợ giúp chúng ta. Nghe vậy, Đại Minh Nhị Minh hết sức ngạc nhiên nhưng cũng không còn lựa chọn nào khác. Rốt cuộc, nhờ bí pháp cấp thần mà Y Lai Khắc Tư thi triển cùng với 2 lần dung hợp trong cơ thể Hoắc Vũ Hạo thì tình hình nguy hiểm cũng được cứu vãn. Thế nhưng, lần đại thành này đã khiến Y Lai Khắc Tư phải hy sinh. Trước khi qua đời, ông đã phóng một mảnh thần thức ra thế giới bên ngoài. Nếu sau này Hoắc Vũ Hạo trở nên mạnh mẽ thì có lẽ sẽ tìm được ông. Về phần Tuyết Đế, sau một thời gian biến hóa, nó chính thức trở thành hồn linh của Hoắc Vũ Hạo với bộ dáng vô cùng đáng yêu. Lần đầu tiên mở mắt ra nhìn thấy Vũ Hạo, nó đã không chút do dự gọi hắn là cha. Vũ Hạo cũng không cách nào giải thích được nên chỉ có thể miễn cưỡng để Tuyết Đế gọi mình như vậy. Điều này quả thật thú vị đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!